Chào các bạn đã quay lại với kênh Cô Ba Bình Dương. Hôm nay mình cùng nhau làm phở bò nha các bạn. Món ăn quen thuộc, đậm chất Việt Nam nhưng vang danh khắp thế giới như là một niềm tự hào của ẩm thực Việt đó nha. Cách nấu phở bò không khó nhưng có nhiều điểm cần lưu ý để cho ra một tô phở ngon và mang nét đặc trưng của phở Việt. Trong thời lượng ngắn của video này, mình sẽ cố gắng chia sẻ theo cách cô đọng và dễ hiểu nhất tất cả những gì mình biết về cách nấu phở bò. Chắc chắn xem xong ai nấu cũng sẽ thành công. Nếu các bạn chưa đăng ký kênh, nhớ bấm nút đăng ký để nhận được những chia sẻ về nấu ăn mới nhất tại kênh Cô Ba Bình Dương nha. Nào mình cùng nhau vào bếp ngay nha các bạn. Mời các bạn tham khảo qua các nguyên liệu mình đã tạm chia ra từng phần cho các bạn dễ nắm bắt. Trong khi nấu, mình sẽ nhắc lại lần nữa ha. Xương là thành phần quan trọng ảnh hưởng rất nhiều đến chất lượng nước dùng. Chọn xương phải tươi mới. Nếu dùng xương bảo quản đông lạnh thì khâu sơ chế càng quan trọng nha các bạn. Nên chọn xương ống hoặc xương đuôi sẽ ngon hơn nha. Để đỡ mất thời gian, phần sơ chế xương trước khi hầm mình chỉ nói chứ không quay hình nha. Cho xương vào ngâm với 2 lít nước, có pha 2 muỗng canh muối và 2 muỗng canh giấm, ngâm trong 2 tiếng. Xong rồi rửa xương lại nhiều lần cho sạch. Phần thịt nạm và bắp bò này mình rửa với 1 lít nước, pha vào 2 muỗng canh muối và 4 muỗng canh rượu trắng cùng 1 nhánh gừng giã nhuyễn, rồi rửa lại với nước cho sạch ha. Các bạn có thể thay thế hoặc thêm gầu bò, gân bò tùy thích nha. Tiếp theo mình sẽ đi trụng xương cho sạch để khử đi mùi hôi của xương. Mình cho xương vào nồi, sau đó đổ ngập nước, cho thêm nửa muỗng canh muối, 1 nhánh gừng nhỏ và 2 củ hành tím cắt lát cho nó thơm. Mình để lửa lớn cho nó sôi trong 5 phút. Sau đó tắt bếp và vớt xương ra luôn. Rồi mình đi rửa xương lại thật sạch với nước nha. Phần bắp và nạm này mình cũng chần nước sôi giống như xương ống luôn, nhưng chần 2 phút thôi. Sơ chế xương ống và nạm bò thật kỹ sẽ giúp nước dùng của mình trong và thơm hơn. Cũng rửa lại sạch sẽ ha các bạn. Mình tiến hành nấu nước dùng nha. Cho xương vào nè. Cho vào nồi 4 lít nước. Cho vào nửa muỗng canh muối và vài viên đường phèn khoảng 10 gram á. Mình mở lửa lớn cho nước nhanh sôi. Nước đã sôi rồi, lúc này mình sẽ hớt bọt cho thật sạch nha. Phần xương sơ chế kỹ thì bọt cũng ít. Hớt bọt xong các bạn giảm lửa nhỏ vừa. Nhìn thấy trên mặt nước nó sôi nhẹ như vậy là được nè. Đừng để nước sôi mạnh quá, nước lèo nó sẽ bị đục nha các bạn. Xương ống bò thì thời gian hầm lâu, nên với lửa nhỏ như vậy từ 6 đến 8 tiếng giúp xương ra hết chất ngọt. Như vậy thì nồi nước dùng của mình mới thơm ngon nha. 2 giờ đầu tiên này các bạn nhớ thăm chừng và hớt bọt nếu có ha. Và vẫn để mức lửa nhỏ. Có một số người sử dụng sá sùng để tạo thêm độ ngọt cho nước dùng. Nhưng sá sùng thì không dễ tìm mua được hàng chất lượng, nên mình chỉ sử dụng xương ống, nước lèo vẫn thơm ngon các bạn nhé. Trong quá trình hầm lâu á, các bạn nhớ chăm thêm nước sôi để bù lại lượng nước đã bốc hơi. Mình dùng đũa đánh dấu để biết được lượng nước. Khi nấu xong mình sẽ chăm lại đủ lượng nước ban đầu để dễ nêm nếm hơn nha các bạn. Song song với nồi hầm xương, mình sẽ đi luộc phần bắp bò và nạm bò luôn ha. Cho vô nồi 2 lít nước. Cho bắp và nạm bò vào. Cho nửa muỗng canh muối và nửa muỗng canh đường. 1 miếng gừng đập dập khoảng 30 gram á các bạn. Và 4 củ hành tím nướng vào luộc cho thịt được thơm ha. Mình cũng hớt bọt và sau đó hạ lửa nhỏ và luộc đến khi thịt mềm. Nhớ trở mặt thịt để thịt được chín đều nha các bạn. Quay trở lại với nồi nước dùng. Muốn cho nước dùng có thêm hương phở đặc trưng, bắt buộc chúng ta phải có những nguyên liệu thảo mộc này nha các bạn. Mời các bạn tham khảo những gia vị tạo thơm hàm lượng ở đây nha. Và bây giờ mình sẽ rang các gia vị tạo thơm. Khi chảo nóng, cho các nguyên liệu lớn vào rang trước, đảo đều khoảng 30 giây. Rồi cho các nguyên liệu nhỏ vào rang chung. Các nguyên liệu tạo thơm này các bạn tìm mua ở tiệm thuốc bắc sẽ có đầy đủ, hoặc mua sẵn ở trong gói cũng được ha. Mình nghe có mùi thơm bốc lên là được rồi đó các bạn. Đổ tất cả vào trong lưới lọc này nha. Các bạn dùng túi vải cũng được ha. Và để cho nước dùng có mùi thơm dịu nhẹ, hương phở đặc trưng mà không bị gắt, mình sẽ ngâm cái lưới lọc này vào trong nước sôi khoảng 15 phút để các hương liệu thơm ra bớt màu và mùi, rồi sau đó mới sử dụng.
Hành tây và gừng thì mình sẽ gói vào trong giấy nhôm, cho vào lò nướng ở nhiệt độ 375 độ F, nướng trong 15 phút. Các bạn có thể dùng cách khác để nướng cũng được ha. Mình nên nướng chín kỹ sẽ tạo mùi thơm nhẹ nhàng cho món phở. Xong rồi lột vỏ, rửa sạch. Gừng thì nên đập dập ra sẽ tạo mùi thơm nhiều hơn là cắt lát ha các bạn. Hành tây này mình cũng lột vỏ và xẻ ra như thế này. Gừng và hành tây giúp tăng vị thơm và ngọt cho nước lèo. Bắp và nạm bò này thì mình đã luộc được hơn 2 tiếng rồi. Mình dùng đũa xiên thử. Thịt mềm rồi các bạn. Mình vớt ra, cho ngay vào thau nước lạnh để thịt không bị đen ha. Sau 10 phút, thịt nguội, mình vớt ra và cho vào ngăn mát để bảo quản nha. Còn nước luộc này các bạn có thể lượt lại và cho vào nồi nước dùng luôn để lấy chất ngọt nha. Mình quay lại nồi nước dùng. Mình đã hầm được hơn 4 tiếng rồi. Bây giờ mình sẽ cho hành tây và gừng vào và tiếp tục hầm với lửa nhỏ. Cho nước nó sôi riu riu nè, để nước dùng mình không bị đục nha các bạn. Sau 1 tiếng 30 phút, tính từ khi cho hành tây và gừng vô nồi nước dùng á, mình sẽ cho lưới lọc thơm vào. Và sau khoảng 40 phút nữa thì mình sẽ vớt cái lưới lọc này ra luôn. Vớt hành tây, gừng và sau đó đo lại mực nước để châm thêm vào cho đúng với lượng nước ban đầu nha. Xong rồi mình vớt xương ra luôn ha. Nếu kỹ hơn thì các bạn có thể lượt lại nước dùng nếu thích. Bây giờ mình sẽ nêm 4 lít nước dùng này nha. Chúng ta sử dụng nè, 1 muỗng canh rưỡi muối, 4 muỗng canh hạt nêm, 3 muỗng canh đường phèn và 1 muỗng canh bột ngọt. Cho nước dùng vào khuấy tan rồi mới cho vào nồi. Khuấy đều lên và nếm lại cho vừa khẩu vị gia đình nhé. Như vậy, phần quan trọng nhất của món ăn là nước dùng đã hoàn thành rồi đó các bạn. Các bạn nhìn nè, nồi nước dùng trong và hấp dẫn chưa nè. Mùi đặc trưng của phở thơm quá các bạn ơi. Các bạn có thể hầm xương nhanh hơn bằng nồi áp suất điện như nồi Instant Pot. Sau khi sơ chế xương xong á, các bạn cũng cho xương vào nồi và nhấn nút Pressure Cook, gạt khóa về sealing, hầm trong 1 giờ 30 phút. Nước dùng vẫn trong và ngọt, không thua gì cách hầm truyền thống đâu. Bạn nào có nồi áp suất thì tận dụng nha. Mình sẽ có clip chia sẻ kỹ hơn cách nấu bằng nồi Instant Pot. Mình sẽ để link ở dưới phần mô tả của video này. Các bạn có thể tham khảo thêm nhé. Tiếp theo mình sơ chế rau ăn kèm để trình bày thành phẩm ra tô nha. Hành tây thì sắc mỏng nè. Sau đó cho vào ngâm trong nước đá để hành được giòn và không bị hăng. Cắt khúc đầu hành. Còn hành lá thì sắc nhuyễn. Cắt chanh và ớt ra luôn nè. Xắt thịt bắp bò và nạm bò ra như vậy nè. Nhìn hấp dẫn ơi là hấp dẫn luôn. Xắt vừa cho nó có độ giòn khi ăn ha. Tiếp theo mình xắt mỏng phần thịt này ra luôn để làm phở tái. Các bạn có thể sử dụng phí lê hoặc bít tết cũng được. Rồi mọi thứ mình đã chuẩn bị xong, mình sẽ trụng phở nữa là dùng thôi. Ăn phở phải dùng tô sành mới giữ nóng được lâu nha các bạn. Mình trụng tô cho nóng như ngoài hàng nha. Phở phải dùng thật nóng. Ăn xong tô phở mà cái tô nó vẫn còn nóng, như vậy mới đúng điệu là phở ngon nha các bạn. Mình dùng phở tươi nha. Khi nước thật sôi, các bạn cho phở vào trụng khoảng 30 giây. Rồi vớt ra giũ cho nó ráo nước. Cho vào tô nè. Xếp lên mặt thịt bắp bò, nạm. Cho ít hành tây. Phở bò cho nhiều hành lá mới ngon nha các bạn. Sau đó chan nước lèo đang sôi lên mặt tô. Wow, mùi phở đặc trưng thơm quá các bạn ơi. Phở mình phải chan nước lèo thiệt phỉ, khi ăn húp mới đã nha. Cho thêm đầu hành chần và ớt nữa. Mình làm thêm một tô tái nữa cho đủ bộ ha. Cũng cho hành chần vô nè. Và chan nước lèo đang nóng thiệt là nóng lên.
cho thịt chín tái. Ăn thịt bò tái như thế này sẽ ngọt lắm đó các bạn. Rắc thêm chút tiêu cho thơm. Vậy là hoàn thành rồi đó. Mời các bạn. Vị ngọt thanh thanh của nước dùng pha lẫn hương phở dịu nhẹ. Nước lèo phở phải trong như vậy nhìn mới ngon mắt này các bạn. Bánh phở mềm, dai, thịt tái mềm thơm, bắp và nạm bò mềm nhưng vẫn giữ được độ dai, giòn. Thêm chút ngò gai, húng quế, nồng nồng của hành tây nữa. Tất cả hòa quyện tạo nên hương vị phở Việt thật tuyệt vời. Nếu bạn ở Việt Nam, hãy thử một lần tự tay thực hiện món ăn quen thuộc này theo cách của riêng mình. Còn nếu bạn ở nước ngoài, từ nay không cần lặn lội ra tiệm phở ở xa, vẫn có thể thưởng thức được món ăn quê hương rồi nghe. Chúc các bạn có nồi phở thật hấp dẫn cho gia đình vào dịp cuối tuần nhé. Nếu thích cách chia sẻ, cho mình một like nha. Và nhớ đăng ký kênh để xem những video mới nhất trên kênh Cô Ba Bình Dương. Các bạn cũng có thể truy cập website cobabình dương.com để xem nhiều công thức nấu ăn dưới dạng bài viết nhé. Cảm ơn các bạn đã đồng hành và ủng hộ kênh. Chào tạm biệt và hẹn gặp lại.